Unit 52, The 8 O'Clock News. Đêm qua đã có một cuộc nổi dậy ở Mandanger. Last night, there was a revolution in Mandanger. Last night, there was a revolution in Mandanger. Revolution. Quân nổi dậy đã tấn công dinh của Tổng thống. The rebels attacked the president's palace. Bắn Tổng thống và đốt cháy tòa nhà. Shot the president and burned the building. Shot the president and burned the building. Last night there was a revolution in Mandanger. The rebels attacked the president's palace, shot the president and burned the building. Lực lượng không quân đã thả bom xuống thủ đô. The Air Force bombed the capital. The Air Force bombed the capital. Hoa Kỳ đã gửi tàu đến khu vực đó sáng nay. The United States sent ships to the area this morning. The United States sent ships to the area this morning. Liên bang Xô Viết đã phản đối việc đó ở Liên Hiệp Quốc. The Soviet Union protested in the United Nations. The Soviet Union protested in the United Nations. Questions. Chuyện gì đã xảy ra ở Mandanger? What happened in Mandanger? Có một cuộc nổi dậy. There was a revolution. Cuộc nổi dậy xảy ra khi nào? When did the revolution happen? When did the revolution happen? Đêm qua. It happened last night. Quân nổi loạn đã tấn công gì? What did the rebels attack? What did the rebels attack? Dinh của Tổng thống. They attacked the president's palace. They attacked the president's palace. Chúng đã bắn thủ tướng phải không? Did they shoot the prime minister? The prime minister. Prime minister. Không. No, they didn't. Chúng đã bắn ai? Who did they shoot? Who did they shoot? Tổng thống. They shot the president.
They shot the president. Chúng đã đốt gì? What did they burn? What did they burn? Tòa nhà. They burned the building. They burned the building. Chúng đã thả bom xuống thủ đô phải không? Did they bomb the capital? Did they bomb the capital? Vâng. Yes, they did. Hoa Kỳ đã làm gì? What did the United States do? Gửi tàu đến khu vực đó. They sent ships to the area. They sent ships to the area. Liên bang Xô Viết đã làm gì? What did the Soviet Union do? What did the Soviet Union do? Phản đối việc đó ở Liên Hiệp Quốc. They protested in the United Nations. They protested in the United Nations. Words. Cuộc nổi dậy. Revolution. Quân nổi loạn. Rebel. Tấn công. Attack. Tổng thống. President. Thủ tướng. Prime Minister. Dinh thự. Palace. Tòa nhà. Building. Thủ đô. Capital. Capital. Khu vực. Area. Lực lượng không quân. Air Force. Thả bom. Bomb. Đốt. Burn. Burned. Hoa Kỳ. The United States. Liên Hiệp Quốc. The United Nations. Phản đối. Protest. Protest. Xảy ra. Happen. Bắn. Shoot. Shot. Liên bang Xô Viết. The Soviet Union. Cảnh sát Scotland đang tìm 2 nhà leo núi ở vùng cao nguyên. The Scottish police are looking for two climbers in the Highlands. The Scottish police are looking for two climbers in the Highlands.
Những nhà leo núi đã ra đi sáng hôm qua để leo đỉnh Ben Nevis. The climbers left yesterday morning to climb Ben Nevis. The climbers left yesterday morning to climb Ben Nevis. Tuyết bắt đầu rơi nhiều chiều hôm qua. It began to snow heavily yesterday afternoon. It began to snow heavily yesterday afternoon. Cảnh sát đã gửi đi đội tìm kiếm tối hôm qua. The police sent out a search party yesterday evening. The police sent out a search party yesterday evening. Họ đã trải qua đêm ở trên núi, nhưng họ không tìm thấy được những nhà leo núi đó. They spent the night on the mountain, but they didn't find the climbers. They spent the night on the mountain. On the mountain, but they didn't find the climbers. They spent the night on the mountain, but they didn't find the climbers. Question. Cảnh sát đang tìm bao nhiêu nhà leo núi? How many climbers are the police looking for? How many climbers are the police looking for? 2. They are looking for 2 climbers. Họ đang tìm kiếm những nhà leo núi ở đâu? Where are they looking for the climbers? Where are they looking for the climbers? Ở vùng cao nguyên. They are looking for the climbers in the highlands. They are looking for the climbers in the highlands. Họ đã ra đi khi nào? When did they leave? When did they leave? Sáng hôm qua. They left yesterday morning. They left yesterday morning. Họ muốn leo gì? What did they want to climb? What did they want to climb? Đỉnh Ben Nevis. They wanted to climb Ben Nevis. They wanted to climb Ben Nevis. Trời mưa hay tuyết rơi? Did it rain or did it snow? Did it rain or did it snow? Tuyết rơi. It snowed. It snowed.
Ai đã gửi đi đội tìm kiếm? Who sent out a search party? Who sent out a search party? Cảnh sát. The police did. The police did. Họ đã gửi đi đội tìm kiếm khi nào? When did they send out a search party? When did they send out a search party? Tối hôm qua. They sent out a search party yesterday evening. They sent out a search party yesterday evening. Họ đã trải qua đêm trong khách sạn phải không? Did they spend the night in a hotel? Did they spend the night in a hotel? Không. No, they didn't. Họ đã trải qua đêm ở đâu? Where did they spend the night? Where did they spend the night? Trên núi. They spent the night on the mountain. They spent the night on the mountain. On the mountain. On the mountain. Nữ hoàng đã khánh thành một bộ diễn mới ở London ngày hôm nay. The Queen opened a new hospital in London today. The Queen opened a new hospital in London today. Bà ấy đã gặp tất cả các bác sĩ và y tá và nói chuyện với những bệnh nhân đầu tiên. She met all the doctors and nurses and spoke to the first patients. She met all the doctors and nurses and spoke to the first patients. Nữ hoàng mặc áo đầm màu vàng và đội nón màu xanh lá cây. The Queen wore a yellow dress and a green hat. The Queen wore a yellow dress and a green hat. Question. Ai đã khánh thành một bệnh viện? Who opened a hospital? Nữ hoàng. The Queen did. Bà ấy khánh thành bệnh viện đó ở đâu? Where did she open the hospital? Where did she open the hospital? London. She opened it in London. She opened it in London. Bà ấy đã khánh thành nó khi nào? When did she open it? Open it. Hôm nay.
She opened it today. Opened it today. Nữ hoàng đã gặp ai? Who did the queen meet? Who did the queen meet? Tất cả các bác sĩ và y tá. She met all the doctors and nurses. She met all the doctors and nurses. Bà ấy đã nói chuyện với ai? Who did she speak to? Những bệnh nhân đầu tiên. She spoke to the first patients. She spoke to the first patients. Bà ấy đã mặc và đội gì? What did she wear? Áo đầm màu vàng và đội nón màu xanh lá cây. She wore a yellow dress and a green hat. Và tiếp theo đây là bóng đá. Chiều nay tại sân vận động Wembley, đội Anh thi đấu với đội xứ Wales. And next, football. This afternoon at Wembley Stadium, England played against Wales. And next, football. This afternoon at Wembley Stadium, England played against Wales. Đội Anh thua 4-0. England lost by 4 goals to nil. England lost by 4 goals to nil. Đội trưởng của đội Anh bị gãy chân. The English captain broke his leg. The English captain broke his leg. Đội Wales thi đấu tốt. The Welsh team played well. The Welsh team played well. David Evans đã ghi 3 bàn cho đội Wales. David Evans scored 3 goals for Wales. David Evans scored 3 goals for Wales. Question. Đội Anh thi đấu với ai? Who did England play against? Who did England play against? Đội Wales. They played against Wales. They played against Wales. Họ đã thi đấu với đội Wales ở đâu? Where did they play against Wales? Where did they play against Wales? Ở sân vận động Wembley. They played against Wales at Wembley Stadium. They played against Wales at Wembley Stadium.
Họ thắng hay thua? Did they win or lose? Did they win or lose? Thua. They lost. They lost. Đội nào thi đấu tốt? Which team played well? Which team played well? Đội well. The Welsh team did. The Welsh team did. Họ đã ghi được bao nhiêu bàn thắng? How many goals did they win? Did they score? How many goals did they score? Score. 3 bàn thắng. They scored 3 goals. They scored 3 goals. Ai bị gãy chân? Who broke his leg? Who broke his leg? Đội trưởng của đội Anh. The English captain did. The English captain did. Ai đã ghi được 3 bàn thắng? Who scored 3 goals? Who scored 3 goals? David Evan did. David Evan did.